là chú của Nguyễn Đình Lợi, chủ tịch công ty Thành Lợi, tài trợ 10.000 đô cho giải nhất trong cuộc thi đấu ngày hôm nay. Một tràng vỗ tay thật lớn. Vừa rồi quý vị các bạn đã chứng kiến ông Mẫn Ngọc Anh, chủ tịch tập đoàn Hanaca đã công bố phần giải thưởng 10.000 đô của các nhà tài trợ, ông Lê Đình Lợi và một số nhà tài trợ khác. Màn xe đài của Zaka và Hiếu khổng lồ. Trước khi trận đấu này diễn ra thì chúng tôi có trò chuyện với Gia Khan và anh cũng đã biết khá nhiều tiếng Việt và nói rất nhiều đến việc nói đến từ Việt Nam của chúng ta. Tôi yêu Việt Nam. Gia Kha trước trận đấu này thì Gia Kha cũng đóng khố và tập luyện khoảng 1 tháng trước khi trận đấu này diễn ra. Và điều đặc biệt là Gia Kha đã chấp nhận khiêu chiến với Hiếu khổng lồ của chúng ta với giá trị giải thưởng là 10.000 đô, tương đương khoảng 260 triệu tiền Việt Nam đồng. Hiếu khổng lồ của chúng ta thì như chúng ta đã biết rồi, rất nhiều thành tích quốc nội cũng như các kỳ SEA Games. Có thể nói là Hiếu khổng lồ cũng là một huyền thoại vật của chúng ta, tượng đài vật của Việt Nam. Hiếu khổng lồ có trọng lượng 125 kg, còn Gia Kha có trọng lượng 97 kg. Đây là theo số lượng cân. Rất tiếc là tôi chưa có đủ hình ảnh để công bố số lượng cân của Gia Kha ở trận đấu này. Rất nhiều người thắc mắc là Gia Kha chỉ có 80 mấy cân. Các bạn có thể lên TikTok hoặc fanpage của Đào Hồng Sơn hoặc Hiếu khổng lồ để xem được hình ảnh chứng minh là Gia Kha có trọng lượng 97 kg. Như vậy là hai đại đô của chúng ta thực hiện nghi thức xe đài. Gia Kha đã tập rất nhiều, tìm hiểu rất nhiều, và trước trận đấu này thì Gia Kha đã thi đấu rất nhiều với các đô vật dân tộc của Việt Nam như đô Nguyễn Thế Cử hay Hồng Kỳ. Và Gia Kha đã không thể thắng nổi Nguyễn Thế Cử, Vĩnh Phúc, một kiện tướng vật dân tộc chính hiệu của chúng ta. Như vậy là hai đô đã thực hiện xong màn xe đài. Trận đấu bắt đầu. Hiếu khổng lồ sinh 1985 và Gia Kha ít hơn Hiếu khổng lồ 11 tuổi. Nhưng trọng lượng của Gia Kha nhẹ hơn Hiếu khổng lồ khoảng 20-22 kg. Đây là những thông tin xác thực và chúng tôi đưa ra là chính đáng. Đã có sự xác thực rất rõ ràng và chúng tôi sẽ làm điều này sau phần 2 của trận đấu này. Ít hơn 11 tuổi và nhẹ hơn 20 kg. Và đẳng cấp của Gia Kha thì chúng ta biết rồi. Gia Kha là một người con ưu tú của đất nước Belarus, một trong những 11 nước thuộc cộng đồng SNG sau khi Liên Xô tan rã, thuộc Liên Xô cũ. Chúng ta có thể thấy được là Gia Kha rất rắn chắc, cơ bắp. Gia Kha là một trong 7 vận động viên top 7 vận động viên mạnh nhất thế giới ở vật cổ điển, và Gia Kha đã từng giành huy chương bạc Olympic. Một đẳng cấp quá cao so với Hiếu khổng lồ. Chúng ta biết rồi, nền võ vật của chúng ta, vật quốc gia của chúng ta chưa có top ở châu Á, chưa nói gì đến thế giới. Chúng ta chỉ có thành tích rất tốt ở các kỳ SEA Games khu vực Đông Nam Á mà thôi. Hai đô không được cầm các đầu ngón tay của nhau. Đây là một trận thi đấu, một giải đấu quốc tế tướng quốc hùng vương lần thứ nhất diễn ra tại sới vật Tháp Đá Văn Môn. Đồng tài trợ là công ty xây dựng Thành Lợi và
ông Mẫn Ngọc Anh, tập đoàn Hanaka. Ở đầu video thì chúng ta thấy được là ông Mẫn Ngọc Anh đã công bố giải thưởng ở Việt Nam. Thì Hiếu khổng lồ của chúng ta, Hà Văn Hiếu, là tượng đài vật, nhưng so với đẳng cấp của Zaka, huy chương bạc Olympic vật cổ điển nặng 97 kg, thì sự chênh lệch trong vật dân tộc là không đáng kể. Ở các hạng đại đô, một trận đấu cân xứng, nhưng Hiếu khổng lồ đã qua rồi đỉnh cao và không còn tập luyện chuyên nghiệp, chuyển sang công tác huấn luyện. Và đặc biệt Hiếu khổng lồ chúng ta nhiều hơn Zaka 11 tuổi. Có những lúc chúng tôi đã chứng kiến ban tổ chức công bố là Zaka chỉ có 86 kg và ít hơn 12 tuổi. Đây là một thông tin hoàn toàn không chính xác. 24 giờ Sport chịu tất cả trách nhiệm những gì mình đã bình luận trên video, và những điều 24 giờ Sport làm đều xác thực, chứ không hoàn toàn nói để cho xong. Và mong quý vị các bạn cũng tìm hiểu kỹ vấn đề này. Tôi nói không nhằm mục đích gì, nhưng để cho mọi thứ diễn ra công bằng hơn trong mắt khán giả của chúng ta. Đây là hai thần tượng của làng vật, một là của làng vật thế giới và hai là của làng vật Việt Nam chúng ta, Hà Văn Hiếu. Trận đấu diễn ra khá căng, Hiếu khổng lồ đã chủ động thi đấu, phòng thủ ngay từ đầu. Zaka rất khỏe, và sở trường của Zaka là vật cổ điển, sở trường của Hiếu khổng lồ là vật tự do. Zaka có đôi cánh rất khỏe, chúng ta có thể quan sát thấy cơ bắp lực lưỡng, trông không khác gì robot, rất khỏe và lì lợm. Theo những thông tin thông tin vỉa hè chúng tôi nhận được, và đặc biệt là từ tuyển thủ Jiu-Jitsu, kiện tướng Jiu-Jitsu Đào Hồng Sơn đã cung cấp, Zaka đã tập luyện khoảng 1 tháng hơn tại Hà Nội để chờ trận đấu này diễn ra. Kèo thiết kế đầu tiên thì các nhà tài trợ định tổ chức trận đấu này tại sới vật Tiêu Sơn, nhưng mà không thành công do Zaka đã không đủ thời gian để chuẩn bị. Thì chúng ta biết được tính chất của trận đấu này là quan trọng như thế nào, danh dự của các đô là quan trọng như thế nào. Trận đấu diễn ra dưới rất nhiều kỳ vọng của mọi người, và đặc biệt là chúng ta đang xem hai đô thi đấu trực tiếp trên thảm đấu giải vật quốc tế Tướng Quốc Hùng Vương lần thứ nhất, diễn ra tại sới vật Mẫn Xá. Và đặc biệt vinh dự cho bà con nhân dân làng Mẫn Xá cũng như các đô vật đã về tham dự giải Tướng Quốc Hùng Vương lần thứ nhất, thì đã có sự tham gia của rất nhiều, có mặt ở trên bàn ghế danh dự của rất nhiều các nhà tài trợ, trong đó là chủ tịch tập đoàn Hanaka ông Mẫn Ngọc Anh đang trực tiếp theo dõi các trận đấu và dành rất nhiều lời khen ngợi cũng như vật chất cũng như tinh thần dành cho các đội của chúng ta. Hơn nữa là khán giả đã cổ vũ cuồng nhiệt. Và đây lại là một phần thưởng nữa của tập đoàn Thành Lợi. Mỗi đô vật của chúng ta nhận một phần quà có trị giá 500 đô. Khán giả đã đổ về tháp đá Văn Môn để theo dõi trận đấu này là rất đông. Phải nói ngày hôm qua buổi chiều thì khu vực trục đường chính của Văn Môn Mẫn Xá đã tắc tê liệt do lượng người đổ về khá đông.
và cũng do một chút công việc nên là đến Sport không thể up ngay video trận Hiếu khổng lồ và Gia Kha. Trận đấu này có thể nói nếu như những người không hiểu chuyên môn về trận đấu này thì có thể trận đấu này quá tẻ nhạt, đặc biệt là bà con nhân dân của chúng ta đang quan theo dõi ở bên trực tiếp trên sân lúc này. Hai đô không đô nào chịu ra đòn, không đô nào chịu đánh đứng trước và đô nào cũng sợ thua. Chúng ta xem cách thi đấu, xem tay của hai đô luôn đặt ở trên bả vai. Gia Kha cũng chỉ lựa bên phía ngoài sới bắt đầu với thực hiện những đòn đánh có thể nói những đòn đánh hời hợt. Hiếu khổng lồ có lẽ theo nhận định riêng của 24 Sport, Hiếu khổng lồ đã thủ trong trận đấu này để tính đến một chiến thuật khác. Hai đô của chúng ta không hề thở, thi đấu có thể nói là thể lực xét về mặt lý thuyết thì thể lực của Hiếu khổng lồ sẽ kém hơn Gia Kha, bởi Gia Kha nặng khoảng 197 kg và tuổi đời trẻ hơn 11 tuổi thì có lẽ sức mạnh Gia Kha sẽ tốt hơn, và Gia Kha cũng tập luyện thường xuyên hơn. Hiếu khổng lồ chúng ta đã chuyển sang công tác huấn luyện nên cái việc tập luyện thường xuyên vẫn còn, nhưng cường độ tập luyện đã giảm, chắc chắn là không thể như hồi đang còn thi đấu trên tuyển. Trên xét về mặt thể lực thì Gia Kha chắc chắn là nhỉnh hơn, nhưng chúng ta quan sát trận đấu này thì cả hai đô đều không đánh đòn. Hiếu khổng lồ thủ ngay từ đầu, còn Gia Kha cũng không dám đánh đòn, chỉ những động tác tay thôi. Thi đấu với các đội khác của Việt Nam thì Gia Kha sẽ thi đấu rời và thực hiện những pha di chuyển bốc đôi hoặc bốc một sang sau. Rất sung mãn. Khán giả đã ở phần góc quay, các bạn đang quan sát là một góc quay có diện tích khá nhỏ bên phía phần cổng của tháp đá Văn Môn, ở phía sau và phần đỉnh tháp. Những tầng tháp là rất đông, khán giả đã trèo lên các tầng tháp kín, không còn một chỗ trống nào trên tháp đá Văn Môn. Ở những tầng dưới có thể quan sát, có những chỗ để quan sát. Hiếu khổng lồ đã xin ra dấu xin nghỉ giải lao. Như vậy trận đấu tiếp tục. Trọng tài yêu cầu Gia Kha và huấn luyện viên lau mồ hôi, tránh để ảnh hưởng đến chất lượng thi đấu, kỹ thuật thi đấu của cả hai đô. Rất nhiều khán giả đang cổ vũ rất cuồng nhiệt, mong rằng trận đấu sinh tử này sẽ là một trận thi đấu nảy lửa để cống hiến cho vị bà con nhân dân làng Bẫn Xá cũng như các nhà tài trợ đang có mặt dự khán ở trận đấu này, cũng như toàn bộ nhân dân, tất cả mọi người yêu mến bộ môn võ vật của chúng ta. Quan sát trên các màn ảnh nhỏ trên các nền tảng mạng xã hội buổi chiều ngày hôm nay, rất mong rằng, và đặc biệt là chứng kiến hai đô đại đô của chúng ta cơ bắp như thế này thì nhất là các chị em, các quý bà đang dự khán trận đấu này sẽ có phần hào hứng hơn nhiều. Theo cả nghĩa, Gia Kha đã chủ động tấn công nhưng cũng chỉ là thăm dò mà thôi. Hai đô không được túm cái đầu ngón tay của nhau. Gia Kha đã vật rất nhiều các đồ vật của Việt Nam trên các mặt sân sới vật hội làng ở đầu xuân 2025. Và trước trận đấu này thì Gia Kha đã, như chúng tôi đã nói, là Gia Kha đã tập luyện khoảng 1 tháng hơn
để đối đầu Hiếu Khổng Lồ. Cho thấy được tính chất của trận đấu là rất quan trọng và Gia Kha cũng rất coi trọng Hiếu Khổng Lồ, và đặc biệt là những đòn đánh cố của các đồ vật Việt Nam. Trước trận đấu này thì một người đồng đội của Gia Kha, Gia Phen, tên có vẻ là na ná nhưng không biết có họ hàng anh em gì không, nhưng một người đồng đội của Gia Kha là Gia Phen đã thi đấu với Ngô Đắc Thái của chúng ta. Ngô Đắc Thái một vận động viên của Bắc Giang. Gia Phen có trọng lượng khoảng 85 kg, còn Ngô Đắc Thái chúng ta có trọng lượng khoảng 72 kg. Và như quý vị đã biết là Ngô Đắc Thái đã thủ ngay từ đầu trận đến cuối trận, và khi đã du ngủ đối phương Gia Phen thì Ngô Đắc Thái của chúng ta đã rất khôn ngoan thực hiện một đòn đánh cố 3, nhấc nổi Gia Phen lên khỏi mặt đất và giành thắng lợi rất ngoạn mục. Có lẽ là Gia Kha đã quan sát trận đấu của người đồng đội Gia Phen trước đó nên rất cẩn thận với những đòn đánh khố khi Hiếu Khổng Lồ thực hiện những tay nắm đai cố thì Gia Kha ngay lập tức thoát miếng, không cho Hiếu Khổng Lồ tiếp xúc vào đai cố. Rất khôn ngoan, đã có sự tính toán chuẩn bị rất kỹ lưỡng từ phía Gia Kha của Belarus. Cứ thi đấu như thế này có lẽ trận đấu sẽ không bùng nổ, không có những miếng đánh. Nên quý vị và các bạn cũng qua trận đấu này thì nhân dân, bà con yêu mến bộ môn võ vật của chúng ta hiểu hơn rất nhiều. Các nhà sáng tạo nội dung số đã bình luận rất nhiều về cái việc thi đấu vật xanh chín và diễn. Ngay bản thân chúng tôi là những người ghi hình trực tiếp và đã làm nhiều năm trên các sân sới vật hội làng cũng như vật quốc gia. Và 24 giờ Sport cũng không phải tự hào, cũng là một trong những người đầu tiên làm nội dung vật dân tộc hội làng trong tất cả các nhà sáng tạo nội dung số video trên các nền tảng mạng xã hội. Nên là cũng nghe rất nhiều bà con rồi thì những người những nhà sáng tạo video đã nói rất nhiều về cái việc xanh chín. Và quý vị các bạn quan sát trận đấu này, quý vị các bạn hiểu thế nào là xanh chín, cắt nghĩa từ xanh chín trong môn võ vật dân tộc chúng ta, và đặc biệt là ở thời buổi hiện tại như bây giờ. Chúng ta biết rằng là xã hội và mọi thứ đều phải đi theo một quy luật, và ngày xưa nó khác nhiều so với thời đại chúng ta ngày nay, thời đại số của chúng ta ngày nay. Như vậy là trọng tài đang nhắc Gia Kha là chăm sóc viên của mình lau mồ hôi của Gia Kha đổ rất nhiều. Hiếu Khổng Lồ đang khiếu lại. Và không được gạt các ngón tay vào nhau. Hai đội tiếp tục thi đấu. Xin các thầy đến sân thượng cho hai đội một tràng pháo tay ạ. Một cuộc đối đầu sau những quốc tế căng thẳng của những phút giây đầu tiên, không có sự do dự, không được toan tính. Hai đội chủ động tấn công. Nếu cứ rằng co thể lực như vậy thì rất khả năng đại đô và các yếu của chúng ta sẽ thua lực.
hiệu quả hơn. Zaka hiểu được một dân tộc nguy hiểm của những chiếc phố, nên Zaka cũng sẽ không cho đồ làm yếu cầm nắm vào hướng đại phố. Chống liên tục được thúc đẩy hai đầu ngoài đời. Stop. Xin mời dừng lại trận đấu. Xin mời bộ phận an ninh giúp ban tổ chức trực một đồng chí ở trên khu vực tầng 2 sân đình để đảm bảo công tác an ninh. Vì ban tổ chức đã nhắc nhở rất nhiều lần nhưng khán giả vẫn trèo lên khu vực mái của đình. Đề nghị một đồng chí an ninh giúp ban tổ chức trực luôn ở khu vực trên đó và quản lý ở khu vực trên đó giúp ban tổ chức. Quý vị khán giả có thể hô vang thật lớn để cổ động viên cho vận động viên Hà Văn Hiếu của Việt Nam được không ạ? Hô vang lớn lên, Việt Nam vô địch đi! Thay mặt cho các nhà hảo tâm của thôn Văn Xá đóng góp vào cái việc ủng hộ tài trợ cho hai đô vật thi đấu quốc tế, thưởng nóng cho mỗi đô vật 1.000 đô. Quý vị trong tay đứng đây cái tổ chức tay đứng đây cái. Xin mời tổ chức tay. Quý vị ủng hộ cho vô địch Việt Nam, cố gắng nha. Rồi để cho có những hình ảnh đẹp nhất trong buổi chiều ngày hôm nay, thay mặt cho tổ chức xin phép được hô hai chữ Việt Nam và toàn thể nhân dân sẽ cùng đồng thanh hô hai tiếng vô địch được không ạ? Xin mời các bộ phận quay phim chụp ảnh chúng ta cùng chuẩn bị ghi lại những khoảnh khắc đẹp nhất trong buổi chiều ngày hôm nay. Sau đây ban tổ chức xin phép được hô vang hai tiếng Việt Nam. Việt Nam! Việt Nam! Việt Nam! Chúng ta có thể thấy được là khán giả đông đến nhường nào tại tháp đá Văn Môn, một tháp đá có trong kỷ lục Guinness châu Á của chúng ta. Như vậy trận đấu tiếp tục. Rồi ban tổ chức đã cổ vũ tinh thần thi đấu cho cả hai đô. Zaka vẫn như thường lệ chủ động tấn công, nhưng tấn công thăm dò mà thôi, không thực sự có những miếng đánh sắc nét và rõ ràng. Khi thi đấu các đô vật Việt Nam, Zaka đã thường di động, thường di chuyển và không áp sát, thực hiện những đòn đánh rất nhanh. Nhưng khi thi đấu Hiếu khổng lồ thì Zaka cũng đã trôi qua khoảng mười mấy phút thi đấu rồi. Zaka chưa hề tung ra một đòn đánh nào. Có thể thấy là Zaka cũng đánh giá Hiếu khổng lồ của chúng ta rất cao và rất cẩn thận ở những tình huống bá tay tư như thế này. Từ đầu giờ thì cả hai đô chúng ta chỉ thực hiện những đòn tay gáy, và với những bậc đại đô thì những pha tay gáy cũng là cả một vấn đề. Hiếu khổng lồ đã toan tính một điều gì đó khi bước vào trận đấu này. Hiếu khổng lồ đã chủ động phòng thủ ngay từ đầu
và thường xuyên lui ra bên phía ngoài để tránh những đòn đánh có thể gây nguy hiểm, có thể tạo bất ngờ của Gia Kha. Về phần Gia Kha thì chúng ta có thể thấy được là không tung ra một đòn đánh nào, chỉ là những pha bá tay tư. Như vậy là đây chúng tôi xin kết thúc phần 1 video giữa Gia Kha và Hiếu Khổng Lồ của chúng ta tại đây. Hẹn gặp lại quý vị các bạn trong phần 2 của video này.